Bây giờ cũng đã có cái chòi, mình cũng đã làm xong rồi. Hay là sẵn tiện nguyên vật liệu vẫn còn, mình sẽ đi làm luôn cái bếp nhỉ.
Ở ngoài này cũng đã xong rồi. Mình sẽ đi vào để lắp cái bàn thái cho bếp mới được.